Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn mở chìa khóa xe Tucson 2020 để thay pin cho nó bằng chính chìa khóa của nó. Đầu tiên thì bạn sẽ ấn nút để tháo chìa của nó ra. Sau đó thì bạn sẽ lấy chìa để vào cái nẫy của nó đây, lấy giữa nhé, đẩy nó lên là nó sẽ bật ra, nhấc lên. Silicon chống nước, nhưng mà độ chống nước mình nghĩ là không cao. Nhấc bộ điều khiển ra, đặt về sau lên thì bạn sẽ thấy pin. Pin của điều khiển là CR2032. Bạn lại nặm lại. Nắp cao su silicon. Sau đó đậy nắp. Chính là đậy phần cuối mình mở, phần đầu mình mở đây thì mình đậy ở phần cuối trước. Vậy là xong.